Xin chào các bạn, chào mừng các bạn quay trở lại với kênh Nagi Kiếm Hiệp và Huyền Sử. Đây là phần 2 trong chuỗi video về ý nghĩa tên nhân vật trong tiểu thuyết Kim Dung. Ở phần trước, chúng ta đã khám phá những cái tên phản ánh tính cách và tinh thần tự do. Lần này, hãy cùng tìm hiểu cách mà Kim Dung sử dụng tên gọi để hé lộ số phận và hành trình của các nhân vật. Nam Đế Nhất Đăng Đại Sư Anh Hùng Xạ Điêu. Khi nói đến Nam Đế Nhất Đăng Đại Sư, chúng ta không chỉ nhắc đến một trong ngũ tuyệt nổi danh thiên hạ, mà còn đến hình tượng một ngọn đèn, nhỏ bé nhưng đủ sức thắp sáng cả giang hồ. Chữ Nhất Đăng có nghĩa là một ngọn đèn, nhưng đừng xem thường sự giản đơn này, bởi nó chứa đựng cả triết lý sâu sắc từ Kinh Pháp Hoa, dĩ nhất đăng truyền chữ đăng. Trung trí vạn đăng giai minh, lấy một ngọn đèn truyền cho nhiều ngọn đèn, cuối cùng muôn ngọn đèn đều rạng. Điều này không chỉ thể hiện tinh thần từ bi của Nhất Đăng Đại Sư, mà còn nhấn mạnh sức mạnh vô hạn từ sự khởi đầu nhỏ bé. Chữ đăng, đèn và tuyệt chiêu Nhất Dương Chỉ của ông cũng có mối liên hệ thú vị. Chữ Dương trong Nhất Dương chỉ nghĩa là mặt trời, thuộc hành hỏa, mà phương Nam trong ngũ hành cũng gắn với lửa. Không ngẫu nhiên mà Nhất Đăng Đại Sư lại sở hữu tuyệt kỹ liên quan đến lửa. Nhưng điều đặc biệt ở Nhất Đăng không chỉ nằm ở võ công cao cường, mà còn ở tinh thần nhân ái, cứu giúp chúng sinh. Ông không dùng ngọn lửa của mình để thiêu đốt, mà để soi đường, dẫn lối cho những kẻ lạc lối trong giang hồ. Chính điều này đã khiến Nam Đế trở thành một hình tượng độc đáo. Vừa mạnh mẽ, vừa bao dung, Kim Dung, như thường lệ, không đặt tên nhân vật một cách ngẫu nhiên. Qua cái tên Nhất Đăng và tuyệt chiêu Nhất Dương Chỉ, ông đã tạo nên một nhân vật vừa mang tinh thần thiền định, vừa tỏa sáng như một ngọn lửa ấm áp, để lại dấu ấn không thể phai mờ trong lòng độc giả. Bắc Cái Hồng Thất Công Anh Hùng Xạ Điêu. Trong ngũ tuyệt, nếu Nam Đế là ánh đèn rực rỡ của phương Nam, thì Bắc Cái Hồng Thất Công chính là dòng nước mạnh mẽ của phương Bắc, dẫu có chảy qua đâu cũng để lại dấu ấn không thể xóa nhòa. Phương Bắc trong ngũ hành thuộc hành thủy, đại diện cho nước. Tên của Hồng Thất Công, đặc biệt chữ Hồng, mang ý nghĩa là nước lớn. Một dòng nước không chỉ bao la, rộng lớn, mà còn chứa đựng sức mạnh âm thầm nhưng mạnh mẽ, giống như chính vị Bắc Cái, một người đầy uy lực trong giang hồ nhưng lại mang dáng vẻ khiêm nhường của một kẻ hành khất. Phương Bắc còn gắn liền với màu đen, và tuy trong truyện, Kim Dung không miêu tả rõ Hồng Thất Công mặc áo gì, nhưng là ăn mày, thì áo quần gì rồi cũng bị bụi bặm của đường đời nhuộm thành đen cả thôi. Cái hình ảnh này không chỉ tạo nên nét chân thực, mà còn mang đến cảm giác thân thuộc, gần gũi cho người đọc. Tuy xuất thân là bang chủ của cái bang, với danh hiệu Bắc Cái, Hồng Thất Công không phải là một nhân vật chỉ gắn với nghèo đói. Ông là người giàu lòng trượng nghĩa, không màng danh lợi, và cũng là truyền nhân của Đả Cẩu Bổng Pháp, một môn võ công kỳ diệu mà bất kỳ ai trong giang hồ cũng phải kiêng nể. Kim Dung đã rất khéo léo khi xây dựng nhân vật này. Chữ Hồng như dòng nước lớn, tự do chảy khắp nơi, mạnh mẽ nhưng không cố chấp. Đó chính là Hồng Thất Công, một bậc kỳ tài võ học nhưng luôn giữ được phong thái ung dung, tự tại và chất phác, tựa như dòng chảy phương Bắc, âm thầm nhưng không gì cản nổi. Đông Tà Hoàng Dược Sư Anh Hùng Xạ Điêu. Trong ngũ tuyệt, nếu Nam Đế và Bắc Cái là những hình tượng quen thuộc của chính nghĩa và lòng trượng nghĩa, thì Đông Tà Hoàng Dược Sư lại khiến người ta vừa kính nể, vừa rùng mình. Một nhân vật thiên tài nhưng lập dị, kỳ quái nhưng cũng đầy lôi cuốn. Phương Đông trong ngũ hành thuộc hành mộc, đại diện cho sự sinh sôi, phát triển và màu xanh. Chữ Dược trong tên của Hoàng Dược Sư chứa bộ mộc, không chỉ gắn liền với hành đông mà còn ám chỉ tài năng y thuật, luyện đan và chế độc của ông, tất cả đều khiến ông trở thành một nhân vật độc đáo không thể lẫn vào đâu. Kim Dung đã tô điểm thêm cho hình tượng của Đông Tà bằng chiếc áo xanh mà Hoàng Dược Sư thường mặc. Màu xanh không chỉ là biểu tượng của phương Đông mà còn gợi lên cảm giác thanh cao, tao nhã, phù hợp với khí chất ngông nhưng đầy học thức của ông. Có một chi tiết thú vị, Kim Dung từng thừa nhận mình rất sùng kính danh tướng Lý Tịnh thời nhà Đường, người có tên chữ là Dược Sư. Điều này làm dấy lên giả thuyết rằng nhân vật Hoàng Dược Sư được lấy cảm hứng từ Lý Tịnh, một danh nhân tài giỏi nhưng cũng có những nét đặc biệt khiến người đời vừa ngưỡng mộ, vừa khó hiểu. Hoàng Dược Sư không chỉ là một người thầy thuốc, mà còn là một thiên tài toàn năng, từ cầm kỳ thi họa, võ công cao cường đến tính cách kiêu ngạo, lập dị. Chính vì sự lập dị này mà ông được gọi là tà. Nhưng chữ tà ở đây không mang nghĩa xấu, mà là sự vượt ra ngoài quy chuẩn của thế tục. Kim Dung, với sự tài hoa của mình, đã tạo nên một Hoàng Dược Sư vừa là hiện thân của tri thức, vừa là biểu tượng của sự tự do tuyệt đối. Một người dù đứng ở bất kỳ phương Đông nào cũng không bao giờ hòa lẫn vào đám đông. Đó chính là Đông Tà Hoàng Dược Sư, vị trí mãi mãi không ai thay thế trong lòng độc giả. Tây Độc Âu Dương Phong Anh Hùng Xạ Điêu. Trong ngũ tuyệt, nếu Đông Tà Hoàng Dược Sư là biểu tượng của sự tự do kỳ quái, thì Tây Độc Âu Dương Phong chính là hiện thân của sự nguy hiểm và đầy âm mưu. Kim Dung đã khéo léo dùng cả quy luật ngũ hành để tô đậm hình tượng độc của nhân vật này. Phương Tây trong ngũ hành thuộc hành kim, và Âu Dương Phong được xây dựng đúng theo đặc tính này.
Chữ Phong trong tên của ông mang bộ kim, thể hiện sự sắc bén và lạnh lùng, những phẩm chất phù hợp với một kẻ mà danh xưng Tây Độc đã nói lên tất cả. Không chỉ cái tên, mà cả vũ khí và tuyệt chiêu của Âu Dương Phong cũng gắn liền với hành kim. Ông sở hữu một cây đàn tranh bằng sắt, thứ nhạc cụ có vẻ tao nhã nhưng lại chứa đầy sát khí khi rơi vào tay Tây Độc. Độc chiêu Cáp Mô Công của ông cũng giống như chính con người ông. Nguy hiểm, khó đoán và đầy sức hủy diệt. Tuy nhiên, Kim Dung không chỉ dừng lại ở việc xây dựng nhân vật mạnh mẽ, mà còn gắn kết Âu Dương Phong với quy luật tương khắc của ngũ hành. Khắc tinh của Cáp Mô Công chính là Nhất Dương Chỉ, tuyệt chiêu thuộc hành hỏa, vốn khắc chế hành kim. Chi tiết này không chỉ làm tăng độ thú vị cho các màn đối đầu, mà còn thể hiện sự tôn trọng của Kim Dung với những quy luật tự nhiên và triết học Đông phương. Âu Dương Phong, dù mang danh độc, không phải là một kẻ ác thuần túy. Ông là biểu tượng của sự tham vọng và cả những mảng tối trong con người, mạnh mẽ nhưng cô độc, sắc bén nhưng tổn thương. Trong thế giới võ lâm của Kim Dung, Tây Độc không chỉ là một nhân vật, mà còn là một phần không thể thiếu trong bức tranh toàn diện của giang hồ, một kẻ độc nhưng khiến người ta không thể ghét bỏ hoàn toàn. Kim Dung đã tài tình khi khắc họa một Âu Dương Phong không chỉ nguy hiểm mà còn có chiều sâu và quy luật riêng, như chính quy luật ngũ hành mà ông được gắn bó. Trung thần Thông Vương Trùng Dương anh hùng xạ điêu, trong ngũ tuyệt, vị trí trung ương, nơi quy tụ tinh hoa của đất trời, thuộc về Trung thần Thông Vương Trùng Dương, một nhân vật vừa mang vẻ thoát tục của đạo gia, vừa ẩn chứa sức mạnh thần kỳ. Phương trung ương trong ngũ hành thuộc hành thổ, gắn với màu vàng, và điều này được thể hiện rõ nét qua hình tượng của Vương Trùng Dương. Tên thật của ông là Vương Chiết, mà cả hai chữ Vương và Chiết đều chứa bộ thổ, tổng cộng đến 3 bộ thổ. Điều này không chỉ là một chi tiết ngẫu nhiên, mà còn tượng trưng cho mối liên kết chặt chẽ của ông với yếu tố trung tâm, bền vững như đất. Là một đạo sĩ, Vương Trùng Dương thường xuất hiện với chiếc mũ vàng, một biểu tượng quen thuộc của đạo gia, cũng là màu sắc đại diện cho hành thổ. Từ cái tên cho đến trang phục, tất cả đều hòa quyện, tạo nên một hình tượng vừa cao quý, vừa đậm chất triết lý. Sau khi Vương Trùng Dương qua đời, danh hiệu Trung thần Thông được kế nhiệm bởi Chu Bá Thông, một nhân vật khác cũng mang nhiều nét đặc biệt. Chữ Chu trong tên của ông cũng chứa bộ thổ, như để tiếp nối vị trí của Trung ương. Nhưng nếu Vương Trùng Dương là đại diện của sự nghiêm túc, thì Chu Bá Thông lại là hình ảnh trái ngược, ngây ngô, hồn nhiên như một đứa trẻ. Kim Dung, bằng sự tinh tế của mình, đã sử dụng hành thổ để không chỉ khắc họa nhân vật mà còn gắn kết các biểu tượng triết học và văn hóa truyền thống. Vương Trùng Dương, với cái tên đầy ý nghĩa và hành thổ vững vàng, không chỉ là một cao thủ tuyệt thế, mà còn là một phần không thể thiếu trong bức tranh cân bằng của ngũ tuyệt. Văn Thái Lai, trong thư Kiếm Ân Cửu Lục, cái tên Văn Thái Lai không chỉ là danh xưng, mà còn như một lời tiên tri về cuộc đời đầy sóng gió nhưng rực rỡ của nhân vật này. Văn Thái Lai, người đàn ông với ngoại hiệu Bôn Lôi Thủ, là hiện thân của sức mạnh và tốc độ. Cụm từ Bôn Lôi gợi nhớ đến câu thơ trong bài Thẩm Viên Xuân của nhà thơ Tân Khí Tật đời Tống, khí tự bôn lôi, khí thế như sấm rền. Và đúng vậy, mỗi lần Văn Thái Lai xuất thủ, chiêu thức của ông tựa như sấm sét vang rền, không gì có thể ngăn cản. Tuy nhiên, cuộc đời của ông lại không chỉ rực sáng bởi võ công mà còn nhuốm màu u ám của những biến cố. Như chính ý nghĩa trong tên gọi, chữ Thái là tên của quẻ tốt trong kinh dịch, tượng trưng cho sự hòa hợp và phát triển. Quẻ Thái có hình tượng địa thiên thái, quẻ ở trên và quẻ càn ở dưới, báo hiệu sự may mắn và bình an. Nhưng khi đảo ngược, càn khôn tráo đổi thành quẻ bĩ, biểu tượng cho khó khăn, trắc trở. Và đúng như câu thành ngữ nổi tiếng bĩ cực Thái Lai, hết bĩ cực sẽ đến Thái Lai, cuộc đời Văn Thái Lai là chuỗi ngày vượt qua nghịch cảnh. Từ những hiểm nguy trên đường giang hồ đến những giây phút gần như mất tất cả, ông vẫn luôn vững vàng tiến bước, giống như một cơn sấm rền xé tan màn đêm để tìm lại ánh sáng. Kim Dung không chỉ đặt tên nhân vật một cách khéo léo mà còn gửi gắm cả triết lý nhân sinh. Với Văn Thái Lai, sấm sét không chỉ là sức mạnh mà còn là biểu tượng cho tinh thần không bao giờ khuất phục. Và có lẽ, chính cái tên của ông đã nói lên tất cả, từ bĩ cực, vẫn có thể bước đến Thái Lai. Chúng ta vừa cùng khám phá những tầng ý nghĩa sâu sắc ẩn sau tên gọi và số phận của các nhân vật trong tiểu thuyết Kim Dung. Nhưng liệu chỉ dừng lại ở số phận thôi có đủ? Ở phần cuối, chúng ta sẽ tiếp tục hành trình để giải mã sự giao thoa đầy tinh tế giữa văn hóa và triết lý mà Kim Dung lồng ghép qua từng cái tên. Đừng quên nhấn thích, chia sẻ và đón xem phần 3 trên kênh Nagi Kiếm Hiệp và Huyền Sử. Xin chào và hẹn gặp lại!